Chào các bạn. Tuần rồi mình có đăng một cái video nói về đi săn mây ở núi Bà Đen, và cũng được rất nhiều bạn phản hồi, trong đó góp ý xây dựng cũng giống như khen ngợi. Rất cảm ơn tất cả các bạn. Nhưng mà trong đó có một số bạn trẻ gọi đến và nói mình là chú nói cái phần cuối hơi bị nhỏ, và mong chú nói rõ hơn, nhiều hơn về cái vấn đề nỗi sợ hãi. Thì hôm nay mình làm cái video này để mình thứ nhất cảm ơn các bạn đã theo dõi và đóng góp, cũng giống như mình muốn nói thêm một số về cái nỗi sợ hãi. Thì như các bạn cũng biết, mình lớn lên trong chiến tranh thì bom đạn, chết chóc, cho nên nỗi sợ hãi nó có, và nó rất là nhiều thời trẻ của mình. Rồi sau này mình vượt biên lên đên trên biển không bến bờ, và cái nỗi sợ hãi lớn nhất giữa cái sống và cái chết. Các bạn cũng biết cái nỗi sợ hãi rất là lớn giữa ranh giới sống và chết. Thì sau khi đến Canada, thời gian ở Canada mình sinh hoạt trong một cái nhóm tiếp hiện, nhóm của Toronto, dưới sự hướng dẫn của các bác, các anh chị, cũng giống như sự dạy dỗ của sư ông. Thì mình trải nghiệm thật sự, mình nghe những sư ông dạy để chư tổ và mình trải nghiệm nghe các bạn. Quan trọng nhất là trải nghiệm bản thân. Thì mình thấy rằng sợ hãi nó không có thật. Sợ hãi, người ta hay nói là vượt qua, làm sao để vượt qua sợ hãi. Nhưng mà thật sự sợ hãi nó không ở ngoài mình nha các bạn. Nó không phải là một cái bàn, cái ghế gì đó để mà mình vượt qua. Hay là sợ hãi không phải là một chiếc xe tải trên đường mà mình lách, mình tránh rồi mình tăng tốc mình vượt qua nó. Mà sợ hãi là ở trong bản thân, trong thân tâm mình nha các bạn. Sợ hãi nó ở trong này. Cho nên đó là kinh nghiệm của bản thân. Cho nên theo từ mình dùng thì không phải là vượt qua sợ hãi, mà chúng ta không nên nuôi dưỡng sợ hãi ở trong thân tâm. Nói tới nuôi dưỡng thì các bạn sẽ nói quả nuôi thì phải có đồ cho nó ăn chứ. Thì thức ăn của sợ hãi là gì các bạn biết không? Đó là tưởng tượng. Trong đạo học thì người ta gọi là tưởng thức, là vậy mình nói cái vậy sao vậy? Đó là cái tưởng tượng. Tưởng tượng là sao? Là chúng ta nghĩ tới một cái điều chưa xảy ra. Và cái tưởng của mình nó nguy hiểm ở chỗ là mình tưởng tiêu cực, tức là mình tưởng tới những cái kết quả xấu. Thì đó là thức ăn, nó nuôi dưỡng cái sự sợ hãi trong mình lớn lên, lớn lắm. Nếu như các bạn tưởng càng nhiều và tiêu cực về tưởng tượng càng nhiều thì nỗi sợ hãi trong bạn nó càng lớn. Nỗi sợ hãi bản chất nó không tốt cũng không xấu, nhưng nó tàn phá thân tâm mình. Nó làm cho mình không dám làm một chuyện gì hết trong cuộc sống. Các bạn sợ hãi lớn quá, nhiều lúc các bạn bị trầm cảm, bị bệnh trầm cảm. Trong tâm lý học người ta nói như vậy. Thì đó, cho nên bây giờ mình nói theo kinh nghiệm bản thân mình thì các bạn phải nhớ sợ hãi không ở ngoài, cho nên chúng ta không cần phải vượt qua nó. Nó ở trong thân tâm, cho nên chúng ta không nuôi dưỡng nó nha. Cho nên muốn cho nó không lớn mạnh thì chúng ta phải bớt tưởng. Tức là ngồi đôi khi chưa làm chuyện gì, chưa có kết quả, đôi khi chuyện không xảy ra mình cứ tưởng ra. Ví dụ tối là tự nhiên mình tưởng tới có ma. Chưa ai gặp hết. Mình cũng vậy, chưa ai gặp. Hồi nhỏ thì mình sợ, bây giờ thì mình không sợ. Thật sự mình nói vì mình chưa gặp, mình sợ cái gì. Nhưng mà chúng ta cứ tưởng ra mà chúng ta sợ. Ví dụ đó là một cái ví dụ. Bây giờ nói tới các bạn trẻ đây, mình lập nghiệp đây, ra một cái xe bán bánh mì, ví dụ vậy. Mình chưa làm mà mình cứ sợ, hay là mình tưởng khó khăn rồi thì mình sợ, mình không dám làm. Cho nên các bạn cố gắng
không nuôi dưỡng sợ hãi, không nuôi dưỡng sợ hãi, vì chúng ta nuôi nó sẽ lớn trong người chúng ta và nó làm chúng ta sống không có được bình an, không có, tức là vui đôi khi không có cả nụ cười nha các bạn. Rồi bây giờ này người ta nói quất cái thằng đó nó không sợ trời đất gì hết, nó liều mạng lắm. Nhiều người nói không sợ hãi thì mình hay liều mạng á các bạn. Không phải như vậy các bạn, không nên, thật sự không nên. Chúng ta không sợ hãi không có nghĩa là chúng ta cái gì cũng làm, mà làm không có suy nghĩ, không có tính toán. Các bạn phải nhớ như vậy. Chúng ta không sợ hãi thì chúng ta sẽ dấn thân và sẽ làm cái chúng ta muốn, nhưng chúng ta phải có trí tuệ, tức là phải suy nghĩ, cân nhắc trước khi mình làm, chứ không phải là mình làm bừa. Chúng ta không sợ hãi thì chúng ta không ngu, dứt khoát như vậy nha các bạn. Làm cái gì đó chúng ta phải nên tính toán suy nghĩ. Mình trở lại để ví dụ bây giờ làm xe bánh mì này, mình không sợ, mình sẽ làm. Nhưng ít như các bạn còn biết là mình ra ở chỗ nào, khu vực nào, chỗ đó đã có người ta bán bánh mì chưa, sản phẩm của mình là bánh mì gì, bánh mì pate, bánh mì thịt nguội, bánh mì cá hộp hay là gì đó, và mình làm sản phẩm ra, mình đưa cho bạn bè người thân mình ăn thử, phê bình để mình làm sản phẩm tốt hơn. Rồi cái khu vực mình sẽ ra bán, đợi có ai bán chưa, trên cung đường đó có nhiều người dân đi lao động, đi gần khu vực nhà máy, công trường học, học sinh đi học, thì mình làm. Các bạn hiểu không? Chứ không phải là mình thấy rồi vốn liếng không bao nhiêu và mình làm thì có thể thất bại. Nhưng mình nói là chúng ta không sợ hãi, nhưng chúng ta phải có tính toán để khi làm một cái gì đó. Thì đó muốn nhắc nhở cho các bạn cũng như những các lớp trẻ nha. Sợ hãi không ở ngoài mình, sợ hãi ở trong mình, không nuôi dưỡng sợ hãi, dứt khoát không nuôi dưỡng nỗi sợ hãi. Chào các bạn, và chúng ta sẽ gặp lại bằng những cái video sau nha. Cố lên.